Chào các bạn, đây là tô bánh mì bò kho mà mình mới vừa nấu xong. Rất là thơm và ngon luôn. Thì cái này mình có thể ăn với bánh mì, hay mình có thể ăn với bún, hủ tiếu cũng rất là ngon. Khi mình nấu nhiều mà ăn không hết á, mình có thể múc vào hộp, mình bỏ vào tủ đông. Để khi nào mình muốn ăn mình lấy ra mình hâm lại. Cũng rất là ngon, không có bị thay đổi mùi vị ha. Và sau đây xin mời các bạn cùng vào bếp với mình nha. Đây là những nguyên liệu mình chuẩn bị để nấu bò kho bữa nay các bạn. Ở đây thì mình có 4 cái bắp bò, khoảng gần 4 phao, khoảng ký 6 ký 7 ha. Đây mình có 3 củ cà rốt, một gói gia vị nấu bò kho thì mình dùng nửa bao là đủ, một ít gừng, một ít tỏi, ít cái bông hồi. Ở đây thì mình có một lon nước dừa coco, một lon nước súp gà, một lon cà, sốt cà này loại mịn ha các bạn. Đây mình có muối, bột ngọt, một muỗng canh tương đen, một muỗng cà phê rượu trắng và đường. Và sau đây mình bắt tay vào làm nha. Giờ thì bây giờ thì mình cắt cà rốt ra ha. Mình cắt từ cục. Cái này thì các bạn nếu mà có thể thích ăn khoai tây á, mình bỏ khoai tây cũng được. Còn nhà mình thì thích ăn cà rốt. Gừng thì một ít mình cắt lát. Cái này để chút mình lấy đồ mình đập cho nó dập xuống á các bạn. Đây đi ha. Đây là tỏi. Tỏi này thì mình băm nhuyễn. Coi như rau cải mình đã cắt xong. Thì bây giờ mình đi cắt thịt nha. Bây giờ thì mình cắt thịt bò ha. Cái này thì bắp bò các bạn ha, các bạn có thể nấu bằng nạm cũng được. Cái thịt bò này nó tèo lại dữ lắm, cho nên mình cắt bự bự một chút. Khi mình nấu thì nó không bị quá mỏng thì nó sẽ không ngon. Hai cái đầu này nhỏ cho nên là mình cắt trước rồi mình cắt làm hai. Mình cắt khoảng như vậy là được á các bạn, khoảng 2 cm. Mấy cái gân như vậy chứ mình nấu ăn rất là ngon. Nếu mà có về giòn á, mình bỏ vô thêm á các bạn, ăn rất là ngon nha. Cái phần thịt bò thì mình đã cắt xong rồi ha. Giờ thì mình bắt đầu nước sôi lên. Mình bỏ ít lát gừng vào. Sau đó mình cho thịt bò vào mình trụng. Mình trụng vậy đặng cho cái thịt bò nó ra bớt những cái nước dơ rồi đó các bạn. Tại đây đa số là đồ đông đá đó, cho nên mình trần qua sơ qua. Giờ thì nước sôi mình bỏ vô, nó săn lại như thế này là được. Bây giờ thì mình tắt lửa. Thì bây giờ mình vớt cái thịt bò này ra dĩa. Giờ thì mình hứng một phao nước lạnh. Mình bỏ thịt bò vào mình rửa nha. Thì bây giờ mình lấy cái rổ mình vớt nó ra. Xong bây giờ mình để ráo nha. Bây giờ thịt bò này thì mình đã rửa sạch để ráo rồi các bạn. Thì mình ướp vào đây là nửa muỗng cà phê muối ha, muỗng cà phê rượu, một muỗng cà phê đường, một ít tỏi băm. Mình để cho nó thấm gia vị độ khoảng nửa tiếng hay là vài tiếng thì cũng được nha các bạn. Giờ thì mình bắt cái son lên, mình cho xíu dầu vào. Dầu nóng thì mình cho tỏi vô. Cái tỏi vàng mình cho cái hũ cà chua vô các bạn. Loại này là rất là mịn luôn. Lúc này thì mình cho lửa nhỏ thôi, tại vì cái cà chua nó rất là mau cái khét. Cái gói này gói gia vị đó, thì mình cho phân nửa gói là đủ. Cái gia vị nấu bò kho các bạn. Mình cho nửa gói vào. Thì bây giờ mình xúc cái lon cà chua các bạn, mình đổ xíu nước vô luôn. Thì nó sôi lên nhẹ nhẹ ha. Cái này các bạn nhớ dặn lửa nhỏ thôi, tại vì lửa lớn nó sẽ bị văng lắm. Thì bây giờ mình cho thịt bò mình đã ướp vào. Thì mình dặn lửa cao lên xíu.
Cái này là cái tương ăn phở đó các bạn, mình cho nó vào luôn. Mình đảo đều cho nó săn cái thịt bò lại ha, nó thấm gia vị. Thì bây giờ cái thịt nó săn lại rồi thì mình cho cái lon nước súp gà vào. Mình cho cái lon nước dừa coco vô luôn. Thì bây giờ nước nó sắp sắp ha, mình dặn sôi lên rồi mình vớt bọt. Cái củ gừng nè, hồi nãy mình đập dập đó các bạn, bỏ nó vô. Thì bây giờ cái nồi bò kho nó sôi rồi, mình bớt lửa và mình vớt bọt. Thì bây giờ mình dặn lửa thật là nhỏ ha, khoảng số 1,5 thôi, cho nó sôi tim tim. Cái nồi bò kho mình nãy giờ mình nấu được nửa tiếng rồi thì nó cũng mềm chút xíu, thì bây giờ mình bỏ carrot vô. Rồi mình trộn đều ha, mình có mấy cái bông hồi á, mình bỏ vô luôn. Thì bây giờ mình đem vô đây khoảng 1 muỗng cà phê muối nữa, với nửa muỗng canh đường nữa. Và coi như nãy giờ mình đem vô đây 1 muỗng canh đường và 2 muỗng cà phê muối rồi ha các bạn. Bây giờ mình dặn cho nó sôi lên rồi mình cũng để lửa nhỏ. Sau 1 tiếng 20 phút thì cái nồi bò kho mình đã xong rồi. Thì bây giờ mình tắt bếp ha. Thì coi như mình đã đem vào đây là 3 muỗng cà phê đường, 2,5 muỗng cà phê muối, 1 lon nước dừa coco, 1 xíu bột nêm và 1 lon nước súp gà. Coi như mình cảm thấy vừa ăn rồi. Thì bây giờ miếng thịt bò của mình nó vẫn còn mềm nhưng vẫn còn độ hơi sừng sực hết các bạn. Tại nhà mình đã thích ăn như vậy. Thì các bạn nhìn thấy cái nước bò kho này á, nó sền sệt rất là vừa để mình chấm bánh mì, không cần phải bỏ thêm bột năng hay vị ha. Còn nếu các bạn nào muốn ăn với bún hay hủ tiếu á, thì mình phải bỏ thêm nước lèo hay là nước phở thì mình có thể ăn. Còn nếu mà mình ăn không hết đó các bạn thì mình có thể múc vào lon, mình bỏ đông đá, khi nào mình muốn ăn thì mình lấy ra, mình hâm lại ha, cũng rất là thơm ngon luôn. Coi như nồi bò kho của mình đã xong, rất đơn giản, dễ làm, lại ngon nữa các bạn. Thôi xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Nếu các bạn thích thì bấm like, đăng ký và chia sẻ để xem những video kế tiếp nha. Xin cảm ơn, hẹn gặp lại. Bye bye.